Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Silicon Z. Và chúng mình hôm nay đã có hai chiếc bàn phím cực kỳ đáng yêu, dễ thương và muốn giới thiệu cho các bạn. Đầu tiên đó chính là chiếc Keychron K10 full size cực kỳ hầm hố đến từ nhà Keychron. Và tiếp theo tất nhiên là cũng từ nhà Keychron rồi, đó chính là chiếc Keychron K12 nhỏ gọn đáng yêu. Đây là phiên bản 60% nha các bạn. Và hai chiếc bàn phím này cực kỳ phù hợp cho những bạn nào đang có ý định tặng quà Giáng sinh cho bạn thân cũng như là bố mẹ, có khi là chị em nữa chứ. Và hôm nay chúng ta hãy vào video này để xem hai chiếc bàn phím dễ thương này có gì hay ho nhá. Đầu tiên mình sẽ nói về phần thiết kế thì bộ đôi bàn phím nhà Keychron có kích thước đối lập nhau hoàn toàn. Với Keychron K10 sẽ có layout là full size với 104 phím, lớn hơn khá nhiều với kích thước nhỏ gọn đáng yêu của Keychron K12 vốn chỉ có layout là 60% và 61 phím. Đây là chiếc bàn phím cơ thon gọn nhất của nhà Keychron tính ở thời điểm hiện tại. Mình đánh giá cao độ hoàn thiện của K10 cũng như là K12 với các chi tiết được hoàn thiện tỉ mỉ và cao cấp với các đường cắt CNC sắc nét. Cảm giác cầm trên tay khá là đầm. Và về màu sắc thì K10 sẽ có tông chủ đạo là xám đen. Trong khi đó K12 bản không LED mình đang cầm trên tay là màu sắc nhã nhặn hơn với tông là trắng và đen khá là nổi bật. Ngoài ra, Keychron cũng trang bị phần chân đế để có thể điều chỉnh góc độ của hai chiếc bàn phím K10 và K12 để có thể gập mở 3, 5 đến 10 độ, giúp cho việc thao tác trên bàn phím thoải mái hơn. Và về phần switch, với phiên bản mình trên tay đây thì là Red Switch với K10 và Brown Switch với K12 của nhà Gateron. Với những switch của Gateron thì luôn được đánh giá cao với tầm giá. Và trải nghiệm khi gõ phím của mình với chiếc switch này thì khá là tốt, bấm êm và theo mình cảm nhận là bàn phím này đã được lúp sẵn khi xuất xưởng rồi. Và khi gõ bàn phím cái cảm giác phím rất là chắc chắn, lực cũng được tản ra đều. Và hợp với những bạn không thích sự ồn ào, gõ đầm tay êm ái giúp tập trung cho công việc. Và tất nhiên nói về bàn phím cơ chúng ta sẽ nói về phần keycap. Keycap của Keychron K10 và Keychron K12 vẫn được làm từ nhựa ABS Double Shot như các thế hệ trước của nó. Đủ tốt để chúng ta có thể sử dụng các tác vụ văn phòng hàng ngày nếu bạn không quá khắt khe. Nếu như Keychron chịu thay đổi, mang lên đây bộ keycap PBT thì vị trí số 1 chắc chắn không còn xa nữa. Về phần LED phím thì vân đen tất nhiên là phiên bản K12 mình đã có ở đây là bản không LED, trong khi đó là K10 là LED đơn nhưng bạn có thể lựa chọn một phiên bản LED RGB cho những người đam mê màu sắc. Với LED đơn kết hợp với keycap xuyên LED thì bạn dễ dàng làm việc hơn vào buổi tối. Về phần tính năng, như những dòng Keychron trước thì K10 và K12 đều được trang bị kết nối Bluetooth 5.1 mới nhất cho khả năng kết nối ổn định và mượt mà, ít có độ trễ khi sử dụng các tác vụ văn phòng. Ngoài ra thì chúng ta vẫn có tính năng kết nối tận 3 thiết bị khác nhau cùng một lúc cho công việc đa nhiệm mà không hề bị gián đoạn. Một tính năng hấp dẫn mà không thể thiếu chính là Hot Swap. Đây là tính năng thú vị giúp cho việc thay thế switch cực kỳ đơn giản hơn mà không cần phải giã mối hàn. Với những bạn có sở thích vọc vạch, custom phím thì tính năng này là yếu tố quyết định khi lựa chọn một chiếc bàn phím cơ. Về thời lượng pin, Keychron K10 và K12 có cùng dung lượng pin là 4000 mAh giống các thế hệ trước đó. Với K12 phiên bản không LED mình đang cầm đây thì thời lượng pin sử dụng của mình làm mình khá là bất ngờ. Có thể sử dụng liên tục 8 giờ trên một ngày lên tới 2 tháng mới phải sạc lại và thời lượng sử dụng phải nói là cực kỳ trâu bò. Còn đối với K10 phiên bản LED đơn như mình đang dùng thì nếu các bạn sử dụng full LED thì trung bình khoảng tầm 8 giờ một ngày thì K10 có thể trụ được khoảng tầm 4 đến 5 ngày. Vậy thì hai chiếc bàn phím này sẽ phù hợp với ai? Keychron K10 và Keychron K12 mới ra mắt nhưng lại hướng đến hai nhóm đối tượng hoàn toàn khác nhau. Với những bàn phím số được tích hợp và một số phím chức năng quan trọng khác thì K10 sẽ là sự lựa chọn cực kỳ tốt nhất cho những dân văn phòng như kiểu kế toán này, kiểm kê, nhập liệu và những người thường xuyên làm việc cùng với các con số. Còn với K12, ít phím chức năng hơn thì nó chú trọng nhiều vào kiểu dáng nhỏ, gọn. Đây sẽ là bàn phím phù hợp cho những bạn làm freelancer, những người thường xuyên dịch chuyển và làm việc nhiều nơi khác nhau như là đi công tác chẳng hạn và cần một thiết bị nhỏ gọn, dễ mang đi thì chiếc K12 này là sự lựa chọn phù hợp nhất. Và với những trải nghiệm đáng giá cùng với Keychron K10 và K12 thì mình nghĩ rằng cả hai chiếc bàn phím này đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình. Cái cảm giác khi gõ rất tốt, độ này tốt, chắc chắn và lướt nhanh êm ái. Kết nối cũng cực kỳ ổn định và thời lượng pin ở mức ổn. Với cái mức giá này thì với mình, đây chắc chắn sẽ là bộ đôi bàn phím hot nhất mà các bạn không thể bỏ qua cái mùa Giáng sinh này. Và đừng quên hãy nhớ like và ấn subscribe kênh YouTube của Silicon Z. Xin chào và gặp lại. See ya!